ta chỉ là chất xúc tác để tình yêu lộ bản chất. Tình yêu không có đúng sai, chỉ có tình yêu chưa đủ lớn mà thôi. Ta là Black, một vị thần cô độc. Ta tôn thờ sự cô độc. Vậy thì đừng có yêu. Ta là Pink, kẻ tôn thờ tình yêu bất kể đúng sai, bất chấp đó là sự lầm lạc. Ở đâu có tình yêu, ta sẽ đưa lối họ đến mặt tối trong tình yêu. Ta sẽ gieo rắc ảo tưởng, gắn kết và chúc phúc cho mọi câu chuyện tình. Cô ấy đang chờ chị trong phòng tắm đó. Tới luôn đi. Con mồi muốn tự dấn thân thì phải sạch thôi. Tiếp tục tìm kiếm chuyện tình tiếp theo nào. Chơi không khí. Tình yêu sẽ luôn chiến thắng. Chơi.